Hay là chắc tí anh đi làm thôi, vì công ty nó điện anh rồi. Để đi làm để đến hôm nay lại đi à? Đi công ty thôi. Nhưng bạn bảo hôm nay nó đi rồi thì mình cũng phải đi theo nhau thôi. Nếu không bạn đi phải đi theo nhau thôi. Không đi thì mai một mình đi không có bạn, về theo nhau lại đi theo nhau thôi. Nhưng mà anh ạ, anh hôm trước thì em đi bán rau thì thấy một bà bảo mẹ ở nhà cái Tuyết. Mẹ của anh á? Vâng. Nếu anh đi làm thì anh ghé vào đấy xem phải mẹ ở đấy không. Thế em nghe thấy ai nói? Em đi bán rau xong có một bà hơi già đấy, là cái hàng xóm ai cũng thế nói một tí bảo mẹ ở đấy ở nhà cái Tuyết. Thế thời gian trước anh đi đến đấy có thấy đâu. Biết chắc sợ còn cái Tuyết còn giấu đấy. Chắc là đúng thế thật đấy nhỉ. Họ nói chính xác mà, bảo mẹ ở nhà cái Tuyết mà. Bây giờ bảo chị gái của anh cũng về ở đấy rồi, cũng ở với mẹ rồi. Thế em thấy người ta nói thật à? Thế người ta nói thật đấy, nó bảo thấy mẹ ở với cái Tuyết đấy. Chắc người ta nhìn nhầm rồi, không phải đâu. Không phải nhầm đâu. Thế thời gian trước kia anh còn đi vào đến nhà cái Tuyết đi tìm có thấy đâu. Đến nhà nhưng mà anh có vào nhà đâu, ở đứng ở ngoài ra phải à? Ở ngoài cổng thôi, thấy đóng cổng hết. Đóng Mà cổng ngó chắc. xem cái cửa cũng không thấy mở. Hay là nó đưa mẹ đi Chắc đi đâu? chắc hai mẹ con chắc đi làm rồi, theo cái Tuyết đi làm việc rồi. Đấy cũng ở nhà thôi. Chắc còn ở dưới vườn hay sao đấy. Mẹ mình già rồi còn đưa đi làm việc làm cái gì? Chắc không phải, chắc nhìn nhầm thôi. Thật mà, không phải nhìn nhầm đâu. Thế họ nói chính xác ấy. Chính xác mà mẹ mình ấy. Lâu lắm không nói. Người bé bé thớp. Thế ở nhà đấy không. chả phải à. Họ bảo chính xác mà. Giờ nói đến mẹ thì em cảm thấy nghĩ mẹ nhiều thật. Em cứ đợi anh về xong bảo anh đi xem có phải ở đấy thật không. Nhưng mà họ nói là chính xác đấy. Mà trước kia là thấy có một người nói bảo là chắc là cái số tiền của em Đình ấy nó mang về trả, xong là mẹ thì cho tiền là cái Tuyết giữ, cái Tuyết nuôi mẹ. Thế thì anh mới đi tìm đến tận nhà mà không thấy. Chẳng phải chắc cũng phải thật đấy. Nhưng mà phải như thế thì nó nuôi mẹ thì nó phải cho mẹ ở nhà chứ, già rồi còn cho mẹ đi làm gì. Nó cũng Đúng đi không? làm vườn linh tinh, nó cũng vẫn đi làm được mà. Làm vườn anh đi vào ở đấy chả thấy. Vườn Cái đất nhiều kia có bao chỗ có nhiêu lắm, nó phải, xung quanh ở đấy thôi. nhiều chỗ vườn nó có phải ở gần đường đấy mà anh nhìn thấy. Nuôi nhà sao đi tìm được. Thấy một lần mặt mẹ anh. Anh đi làm anh cứ rẽ vào nhà cái Tuyết xem phải ở đấy Đi thật là không. đi thẳng vào đấy đi tìm xem đấy. Nếu thấy thì bảo mẹ về ở với mình đi. Anh cũng nghĩ là chỉ có là ở đấy thôi. Vì đây đi hỏi cái Đinh bảo số tiền nó giả cho mẹ rồi. Xong là bảo là chắc là cho cái Tuyết giữ xong nó nuôi mẹ thế mà. Chắc như thế thật. Và cái Đinh không biết nó hay là nó giả cho mẹ chưa hay là chưa giả. Nhưng mà nó cứ nói thế mà mình không gặp mẹ để mà hỏi để mà biết. Nhưng mà gặp mẹ cơ mình mới hỏi mới biết. Mình không gặp thì cũng không biết được. Nhưng mà chính xác là em đi bán rau là có người bảo mẹ mình ở đấy đấy, ở nhà cái Tuyết đấy. Cái Tết thì nếu mà nó nuôi được thì nó phải không cho nó đi làm.
phải cũng để anh gặp mẹ chứ, sao mà nó mang mẹ đi đâu, đi làm việc hay là đi ở đâu mình không biết. Thì nghe nói là chắc chắn là ở đấy rồi, nhưng mà biết có phải thật không. Mẹ chắc cũng không, người bé bé này nó không ốm đau thế nào nó cũng không, chắc không ở được, nó cũng phải đi làm vườn linh Thì tinh anh xung quanh đấy thôi. anh đi tìm thấy thì chắc là anh không cho mẹ đi làm đâu, tìm thấy thì lại đón về ở với mình thôi, không cho ở với cái Tuyết đâu. Cứ xem có phải ở đấy thật không, nhưng mà chính xác là em thấy người ta nói bảo ở đấy đấy. Thì anh phải đòi lấy cái số tiền kia, nếu mà mẹ đã phải cho cái Tuyết cầm ấy. Chắc mẹ cũng không thích mình mấy, ở với cái Tuyết trước kia là cứ bảo em không nên, bảo phải như cái Tuyết cơ, như cái Tuyết mấy nó mới thích cái Tuyết. Chắc mẹ cũng không thích mình, mẹ cũng mấy không về tìm mình. Nếu mẹ thích mình thì mẹ cũng phải về tìm mình, mình cũng đi tìm, cũng gặp đường chứ, nhưng mà đi cũng không gặp. Chắc ở nhà cái Tuyết thì thấy mình đi đến đấy là chắc mẹ cũng lại chạy vào trong nhà giấu, xong đóng cửa vào, mình cũng không biết. Nhưng lúc nào cũng trước kia đấy, lúc nào nó cũng khen cái Tuyết mà, lúc nào cũng bảo anh bỏ em đi, không nên đâu, phải như cái Tuyết cơ, nó cũng thế nói thế. Ừ nhỉ, em nói thế chắc cũng phải đấy, vì nếu mà phải thật, cái Tuyết đấy cầm một cái số tiền của mình ấy, phải mẹ cho cái Tuyết cầm thì nó sợ mình đi tìm thấy thì nó phải là giấu, bảo mẹ thì ở nhà, thì nếu mà thấy ai về thì đóng cửa đóng cổng hết, thì không cho mình đi tìm thấy mẹ, thì nó được hưởng cái số tiền đấy. Tiền đấy là tiền của mình, cũng nghi như thế thật, thì mình đi đến nhà tìm mới không thấy. Thế em đi bán rau ở chợ thì không gặp cái Đình à? Có gặp cái Đình không? Bây giờ không thấy gặp lần nào đâu. Thì cái Tuyết đây có gặp không? Tuyết cả Tuyết với cái Đình đi bán rau không bao giờ gặp lần nào nữa. Bây giờ đấy không biết đi đâu rồi. Cái Tuyết với cái Đình là thường xuyên nó cũng chỉ có cái nghỉ bán rau thôi mà, có cái gì đâu ngày xưa đấy. Nhưng mà không gặp nhau, kiểu chở nó rụng cơ mà, có phải một chỗ đâu. Thế nãy em nói bảo là chị Nghiệp là về giá, lại về về ở với mẹ á. Vâng, thế họ nói bảo có hai mẹ con ở đấy, xong còn làm dựng cái lều bé bé khác ở riêng, thế họ nói thế. Thế chị Nghiệp là nó đi xuất khẩu lao động thì Nó về rồi. về giá. Vâng, nó về rồi, bây giờ nó bảo hai mẹ con khác ở cái nhà bé bé thôi, cái lều bé bé thôi. Chưa thấy lâu là nó hết thời gian hợp đồng nó về á. Thế bảo được 3 năm rồi, thế họ kể thế mà mình cứ chưa gặp chị Nhiệm đâu. Như thế chắc không phải đấy, nhà mình ở nhà chả thấy lâu mà nó đi nó được 3 năm mà nó lại Đấy, quay về mình à. ở nhà sau ở thấy ngắn ngày thôi, nhưng mà họ đi cũng thế lâu đấy. Thế chắc là ông đống tiền về ô. Thế bây giờ bảo chắc chưa làm được nhà to, thế bảo hai mẹ con ở cái nhà bé bé. Thế họ kệ như thế nhưng mà mới Có tiền thì chả cầm đi tìm mua đất, mua làm nhà to để mà ở cho nó thoáng, còn làm cái nhà bé bé ở làm gì. nó vừa về thôi, nó chưa về được lâu đâu. Hay là nó có ý lại muốn đi tiếp. Không biết được, cái này thế họ nói thế thôi, thế bảo hai mẹ con ở cái nhà bé bé, thế có một đứa con gái chắc đúng là chị Nhiệm. Như thế chắc cũng được 3 năm rồi, 3 năm thì nó mới về, Chắc không thì đủ nó hợp không về đồng rồi đâu. nó mới về. Nó chưa làm nhà to ở à? Bảo là ở cái nhà bé bé thôi. Như thế chắc là nó là về xong làm mấy hôm nó lại hợp đồng nó lại đi tiếp, thì nó mới không làm nhà to ở.
Không biết được, cái này cũng không biết được. Sao chị Nghiệp là đi xuất khẩu lao động về nó có tiền rồi chứ, đáng lẽ nó có tiền nó phải đi tìm chỗ nào để ở tốt chứ, sao lại đi đi vào nhà cái Tết làm gì nhỉ? Tôi chắc vừa về xong nó nhớ mẹ thì vào thăm mẹ thì ở đấy mấy ngày hay sao. Xong là nó lại đi tìm mua đất hay là lại đi tiếp mình cũng không biết được. Nhưng mà hay là mẹ cũng không muốn theo chị Nghiệp. Nó mới muốn ở gần cái tuyết, mới dừng cái liều bé ở gần cái tuyết. Gần khu đấy nên cái gì đất ở, Chắc mẹ cũng không muốn rời xa cái tuyết có rồi. tiền nhiều thì ra đường cái đường chính mà ở chứ, còn cứ ở cái ngóc ngách đấy còn đi lại nó còn khó. Nó vừa về, nó chắc cũng vừa về xong mấy ở tạm đấy thôi, xong nó mới đi tìm mua đất hay là nó lại chuẩn bị đi cũng mình cũng không biết được. Hay là nếu mà phải như thế chị Nghiệp cũng về, hay là hai vợ chồng mình đi đi tìm đi, tìm xem có thấy mẹ ở đây không, có thấy chị Nghiệp ở đây không. Bây giờ có cả chị Nghiệp ở đấy là chắc đi là chắc là thấy. Anh đi làm anh cứ rẽ qua đấy, nếu thấy thì mới bảo em đi theo. Đi cùng nhau luôn đi tìm đấy. Nếu đi đến thấy mẹ ở đấy thì không đi công ty nữa, để hoãn bảo cái giám đốc kia bảo còn hoãn muộn 2 ngày đã. Anh đi tìm Xong mình thấy thì về tìm mẹ về ở với mình, xong anh mới lại đi. anh đã đi tìm thấy thì anh đón mẹ về ở với mình thôi, không cho ở với cái Tuyết đâu. Đấy. Ở một cái Tuyết không được đâu, đi nó toàn đưa mẹ đi làm việc thì mình đi tìm mới không thấy mẹ thôi. Mẹ già rồi mình không cho nó đi làm việc đâu. Không thế mình mới đi tìm không thấy. Đã đi làm mấy năm trời nó phải. Con đi lấy dao về đã. Vâng. Con đi đâu? Con đi hái rau mẹ. Đây kia con. Đây kia. Rau này ăn ngon đấy nhỉ. Vâng. Mình nấu về ăn. Anh cứ để vào đấy. Con Bố mẹ mẹ đang nói chuyện gì với bố mẹ? Bố mẹ nói chuyện của bố mẹ thôi, chỉ bảo bố có mẹ đẻ, bây giờ không biết ở đâu, thấy mẹ đi bán rau, thấy cái bà có một bà bảo mẹ ở với cái Tuyết. Vậy con hái rau ở dưới cái nói bố mẹ nói mẹ con không Đấy, hiểu. cái mẹ mới kể với bố. Cái chuyện này dài dòng lắm, nói về mẹ của bố đấy Trước Vâng. dài dòng lắm. trước bố mẹ cũng đi tìm suốt nhưng mà không gặp. Bây giờ bố đi làm công ty rồi mẹ mới đi bán rau, xong mới thấy một bà bảo mẹ ở với cái Tuyết, và chị Nghiệp cũng về rồi, hai mẹ con ở đấy. Bây giờ bảo cũng dừng cái rìu với bé ở gần cái Tuyết, thế nói thế nhưng mà mẹ cũng không được đi xem, còn xa nữa mẹ cũng không biết đi xe. Thế bây giờ bố mẹ định đi đón mẹ của bố về để ở đây không? Vâng, đang định là
mình mới bảo đi bố đi đi. tìm xem nhà cái Tuyết xem, nếu mà thấy thì phải đón về ở với bố, Vâng, thì nếu- ở với con cùng nhau ở đây. Thì ở với cái Tuyết thì không được đâu, thì mình Mẹ làm chỉ con trai người mình phải bé nuôi bé mẹ. thôi, bé bé thấp thấp thôi. Tuyết là Mình ai vậy. bố? Tuyết thì ngày nói kể ra thì cũng thấy bố cũng thấy số mặt đấy. Thì ngày xưa thì bố lấy cái Tuyết mấy năm ấy, thì là không có con, thì bố là bỏ cái Tuyết đi. Nhưng mà mẹ của bố thì nó lại rất thương cái Tuyết. Nó nói cái chuyện đấy nó cũng loằng ngoằng lắm, nó cũng nhiều cái gian nan lắm. Thì cái Tuyết nó có con ấy, thì bố cũng không bỏ cái Tuyết đâu. Nhưng mà cái Tuyết nó lại không có con, thì bố mới bỏ cái Tuyết. Bố ơi, biết tại sao bố là con trai ruột, tại sao là mẹ của bố lại không đi theo bố mà lại đi theo cô Tuyết vậy? Thôi con ạ, con hỏi thế cũng phải đấy. Nhưng mà cái thời gian đấy thì bố với mẹ vẫn ở cùng nhau. Thì mẹ có tuổi rồi, thì bố lại bị ốm, bố đi chữa bệnh, thì không muốn cho mẹ biết. Thì mẹ đã già rồi, có tuổi rồi, thì bảo cho mẹ biết thì sợ mẹ lo quá cho bố, thì sợ mẹ cái bệnh cũ nó lại phát ra. Thì bố mới nghĩ thì thôi, thế là mình còn chắc là mình phải đùa mẹ thôi, đùa mẹ bảo mình đi làm thôi. Thế là tiền không có tiền nữa, là đi khám thì bác sĩ bảo là thôi cái bệnh này thì cứ lấy thuốc về uống thì mai sẽ khỏi thôi. Thì lấy thuốc về cũng chưa đến nhà, thì đến nửa đường thì xe lại hết xăng rồi. Thì xem là tiền là không có rồi, tiền là mua thuốc hết rồi, không có tiền về rồi. Thì lúc đấy thì ui, phải đi xem làm công trường, tìm việc làm, xong có tiền mới về. Xong là đi đó, đi xong là cũng may thì đi thấy người ta làm việc đấy, đi hỏi thì người ta bảo đang thiếu người, thì lại đi vào cái công trường kia đi làm được 1 tháng. Hai vợ chồng làm 1 tháng, mà lúc đầu làm thì bố cũng không làm được việc nặng đâu, vì đang ốm đang uống thuốc, thì coi như là làm cũng không nên cái gì việc, chỉ ở đấy để cho vợ làm thôi. Còn bố thì không làm được bao nhiêu đâu, làm mỗi một ngày mình chỉ làm được khoảng một buổi thôi, còn một buổi là nghỉ, không làm được vì yếu, không làm được. Xong làm được 1 tháng, xong là thôi đến cái thời điểm nó rét quá, mưa nữa, xong là mới xin cái công trường kia, xin ông giám đốc là bảo là mình về đi thăm mẹ, sợ mẹ ở một mình là rét, là không có chăn, không có gì ăn. Xong là cái ông giám đốc kia nó bảo ở thế nếu về thì về mấy hôm thì lại quay lại về làm công việc cho nó xong đi. Xong mới quay lại bảo thế về không biết nó sợ mẹ nó có ốm hay là như thế nào. Thì hỏi đến tiền thì cũng may cái ông giám đốc kia nó cũng cho số tiền mình, số tiền kia cũng được cũng khá nhiều ấy. Xong mới về, lúc đấy có tiền thì mới về. Về thì không thấy mẹ rồi, không biết mẹ là đi đâu. Thì thấy cái đứa cháu kia thì đang dớ cái nhà kia rồi. Cái nhà kia cái thời điểm thì đi chữa bệnh thì mẹ của bố là ở cái nhà đấy mà. Xong là hỏi cái đứa cháu kia mà không biết đi đâu. Bảo lâu lắm rồi, thời gian này không thấy mẹ của chú ở đây đâu. Thì đứa cháu bảo cũng hết thời gian nó thuê đất rồi, nó lấy lại đất nó làm việc khác rồi, nó không cho mình ở nữa rồi. Thì mình là lúc đấy là bố là không biết là mẹ đi đâu, thì bố cứ đi tìm suốt.
thì không thấy, tìm rất nhiều thời gian mà đi tìm mà không thấy mẹ luôn. Xong là mới hỏi cái bợ đi đi vào cái đình, đi tìm cái đình bảo ơi nó không biết đâu, mà tiền thì nó cho mẹ rồi, thì bây giờ mình không thấy mẹ thì mình cứ đi tìm thôi. Thế về sau này mới thấy có người nói bảo là cái đứa cháu kia nói bảo là mẹ chắc là đi theo cái tuyết ngày xưa thì bố bỏ kia đấy, thì bố đi chữa bệnh xong là không ai ở nhà, xong là mẹ cái tuyết nó về mua chuộc mẹ hay sao, thì mẹ lại đi theo cái tuyết. Cô Tuyết chưa? Đi tìm mẹ. Đi rồi, đi đến kia mà không thấy, toàn thấy Con đóng ạ, cổng. nếu lúc đấy hai vợ chồng mẹ đấy cũng đi đến cùng cái Tuyết, nhưng mà thấy đóng cổng đóng cả cửa không thấy. Vừa rồi đấy mẹ đi bán rau cái lúc con chưa về cơ, mẹ đi bán rau là thấy có người bảo mẹ là chính xác là ở nhà cái Tuyết, họ thấy ở đấy thôi. Hôm sau cách mấy ngày mẹ đi bán rau lại thấy mẹ có người kỳ bảo có con gái của mẹ cũng về, chị Nhiệm ấy cũng về ở đấy. Xong là nó còn dừng cái nhà bé bé ở gần nhà cái Tuyết như thế, nhưng mà thì mẹ cũng không biết đi xe, cũng không đi được. ở kiểu này làm gì ai đi tìm thấy. Thì bây giờ bố về mẹ mới kể cho bố nghe xem đi tìm có thấy không. Bố còn biết đi xe, mẹ thì không biết đi xe thì đi xa lắm. Bây giờ bố mẹ Đi đi được. xem nào có phải mẹ của bố mẹ ở kia không? Nếu mà phải thì bố đón về. Chắc Bố định phải hướng đấy. là bố đi, nếu mà thấy mẹ thì bố sẽ đi đón mẹ về, nếu thấy thì đón về. Hôm nay bố đi làm mà. Bố là hôm nay đến ngày bố đi làm rồi, nhưng mà nãy lại thấy mẹ của con là bảo là thấy người ta kể bảo thấy mẹ kia ở nhà cái Tuyết kia, mà không biết có phải chính xác thế không. Nếu phải chính xác thế thì tốt quá, thì viết rõ ràng ở đấy thì bố đi đón mẹ về ở với mình thôi. Giờ không biết có phải thật không, nhưng mà Thì anh cứ đi vào cứ rẽ vào nhà Tuyết đi xem, nếu phải ở đấy thì đưa mẹ về đã xong mới đi nhá. nếu mà như thế cũng được thì tí anh đi xong là anh ghé vào đấy đi xem có thấy không, thấy thì hỏi mẹ xem. Nếu mẹ còn về ở với mình thì mình làm con trai thì mình bảo nó là chắc nó cũng nghe thôi, vì ở kia là con vợ cũ ngày xưa thì anh đã bỏ rồi, còn nó còn đi ở đấy. Thì bây giờ nếu mà anh đi thấy ở đấy thì anh đón mẹ về, thì anh đón về xong là anh mới đi làm, đón về cho ở với con ở với vợ xong là anh mới đi làm cũng được. Mà sợ mẹ thương cái Tuyết quá, sợ mẹ không bỏ cái Tuyết về ở với mình thế thôi. Nếu mà nó về thì anh đưa về luôn, nếu mà nó bảo ở với cái Tuyết thì anh cũng đi làm thôi, anh không về nữa, vì cũng đến cái ngày xin người ta nghỉ được mấy hôm thôi, giờ đến ngày đi rồi. Nếu anh đi thấy mẹ ở với cái Tuyết kia thì nếu mẹ không về thì nếu anh đi luôn thì anh gọi điện về cho hai mẹ con em nhé, Vâng, mới biết chính xác là mẹ ở đấy. nhưng mà kể cả đi thấy mẹ rồi thì nó bảo không về ở với mình nữa thì kiểu gì kiểu thì anh cũng phải đèo mẹ về chơi với mình là một tối xem
là nó như thế nào, là nguyên nhân thế nào thì mẹ mới là bỏ con, mới đi theo cái tuyết. Thì hiện tại bây giờ nếu mà mình đi gặp ở nhà cái tuyết kia thì mình cũng không tiện nói, thì mình phải đón mẹ về đến nhà mình. Vâng, anh cứ đi xem, nếu phải đấy ở đấy thì anh cứ đón mẹ về. Đón về Xem ở như nhà là- mình, xong là mình mới hỏi mẹ là thực tế, hỏi mẹ xem mẹ là vì nguyên nhân là mà không muốn ở với mình thì mới chạy đi ở với cái tuyết, thì lý do gì thì nó mới chạy mới đi, thì mình mẹ còn là biết. thương anh lắm, nhưng mà mẹ sao không thích em. Trước kia tuần bảo bỏ. Bây giờ đi tìm mẹ, mẹ thấy anh một phát là chắc là nó phải theo anh đâu, nó không theo cái tuyết làm gì cả. Bây giờ thì anh đi ra đến đây đã thì mới biết được thôi, chứ còn ở nhà mình nói thế này thì không biết là có phải mẹ ở đấy thật không. Thì thấy anh em làng xóm thì nó kể thế thôi, nó nói vậy thôi, nhưng mà mắt mình chưa thấy. Khi nào mắt mình đi xong là mắt mình thấy cơ, mình mới biết là mẹ mình ở đấy thật. Mà anh cứ ré vào xem có phải thật không, nhưng mà thấy họ nói thế, nhưng mà mình cũng chưa chưa biết. Mình cứ đi vào đến có phải ở đấy thật không mới biết. Bố ơi, bố đi sang bà đón bà thì cho con đi theo với. Con nghe thấy tin bảo có bà nội rồi, con vui lắm, con muốn đi xem bà. Xong nếu mà đi đến kia bố đón được bà thì bố đi làm luôn thì con đưa bà về đây. Ôi con ạ, con bảo đi theo bố đi tìm mẹ, con không đi được đâu, xa lắm. Nếu như gần ấy thì đi được, mà xa thế này đi chỉ nghe làng xóm nói vậy thôi, không biết có phải không. Nếu phải ở đấy thì tốt quá, thì nếu mà nó về thì cho theo con về. Nhưng mà cái này thì chưa rõ, vì chưa biết là nó có phải ở đấy thật không. Thì xa quá con không đi đâu, con ở nhà với mẹ ở nhà thôi, bố khác đi. Bố đi xem nếu mà phải ở đấy thì bố đưa mẹ về ở với con là được rồi, con không phải đi đâu. Ở nhà nhá, anh chuẩn bị đi thôi. Thế hôm nay anh ấy đi luôn này. Giờ đi luôn thôi. Còn cái số tiền hôm nọ anh cho em đấy thì giữ cẩn thận nhá. Giữ để nếu mà thiếu cái gì thiếu đây thì mình dùng thì dùng, nhưng mà dùng liệu mà dùng thôi. Vâng. Thì để đấy, để mai kia là mình dồn về được nhiều, xong là mình đi mua đất ở ngoài đường cái đi ở thôi. Còn ở trong này hiểu lánh thế này đi lại nó khó lắm. Vâng, anh cố gắng đi làm xong tí có về mua ở ngoài xem ai bán thì mua chú đất ở ngoài thôi. Ở đây thì điện không có điện nữa, kéo điện thì xa không kéo nổi. Ở đây cũng đất của xã, sở họ cũng không cho ở được lâu đâu. Hiểu lánh thế này là không ở được. Anh sẽ cố gắng đi kiếm tiền, xong là mai mình làm một căn nhà rộng để mà ở cho nó thoáng. Đi mấy tháng chắc cũng lương đắt này chắc cũng sắp đủ. Đi làm kia nó nhanh thôi mà, mỗi tháng cũng được 20 đấy con ạ. Kia được lên sau ạ. Thế anh đi thì lấy ít tiền đi đi, hôm nọ anh cho em đấy. Thôi, tiền đi đường anh vẫn còn không? Vẫn còn à? Vâng, cái chỗ này anh đưa cho em giữ để mai làm nhà làm cửa thôi. Nếu mẹ con em thì nếu đi bán rau linh tinh là được tiền thì không dùng đi. Thôi tình hình là bố đi thôi. Bố đi nhá. Bố đi, còn đi Xem có bà ở kia không? Bảo đi bà xem bà có về. thấy mẹ chính xác là ở đấy không. Ở đấy thì bố còn đưa mẹ về, nếu không phải ở đấy thì bố cũng đi làm luôn thôi, không quay về nữa. Anh cứ đi vào, cứ ré vào xem nhá, có phải mẹ ở đấy không? Nếu mẹ Bố ở ở đấy nhà thì nhá. lai về. Con ở nhà Bố nhá. đi nhá. Nếu Bố không đi thôi. phải ở đấy thì đi Vâng. cũng gọi điện bảo em nhá. Vâng vâng vâng. Anh đi
khỏe nhá. Vâng, Đừng Đi nhá. nếu không làm được thì đừng cố gắng nhá. công việc đấy nhàn thôi, không phải lo đâu. Vâng. Nhá, anh đi nhá. Bố đi nha. Vâng, Đi cố gắng rẽ vào nhà cái Tuyết xem có phải mẹ ở đây không. vâng, vâng, vâng. Mẹ ơi, bố đi chắc khi bố đón được mẹ bà về ấy nhỉ? Đấy mẹ cũng mong bố đi gặp bà thì đón về ở với mình thì tốt quá. Như mẹ ở đấy cái Tuyết cũng không tiện mấy, kia là nó bỏ nhau lâu rồi, nó với bố bỏ nhau lâu rồi. Bây Nhưng giờ mà bà sợ phải về ở với mẹ chứ. sợ mẹ của sợ bà không thích mẹ thôi, trước kia nó cũng không thích, cứ bảo cái Tuyết cơ ở mấy tốt, cũng không thích mẹ, sợ nó cũng không muốn về ở với mẹ, như thế mẹ cũng thấy lo quá. Thế nên thế này thì con không biết nói, nếu mà bố đón được bà về càng vui nữa. Đấy. Nhưng mà chắc chắn cũng ở đây rồi, thấy hàng xóm nói chắc hàng xóm cũng không bây giờ lừa dối mình đâu, chắc phải ở đấy thật rồi. Bảo cả kinh nghiệm cũng về ở đấy nữa. Nhiều là con gái của bà. Vâng, con gái của bà. Nhưng mà trước thế nói thế thôi, nhưng mà mẹ cũng chưa gặp lần nào nó bảo đi làm đi xuất khẩu lao động, bảo vừa về đây thôi. Thế thì nghiệp cũng ở kia, thế cô Tuyết cũng cho ở kia à? Thế bảo thế hàng xóm nói bảo hai mẹ con này dừng cái liều bé bé ở gần nhà cái Tuyết, thế nói thế nhưng mà mẹ cũng không biết được có phải không như thế thật không. Nhưng mà xa lắm, trước kia mẹ cũng đi một lần nhà cái Tuyết thì mẹ thuê xe ôm đi thôi, xa lắm, Vâng. phải ở gần đây đâu. Không cho bà ở với cô Tuyết mà cho bà đi ở cái nhà bé bé. Cái này thì mẹ nghe hàng xóm nói thôi, mẹ cũng không biết đâu, nhưng mà sợ có lý do gì đấy, còn kinh nghiệm về nữa, sợ có lý do gì đấy mấy khác ở cái Tuyết nó cho một mảnh đất ở gần đấy, dựng cái nhà bé bé ở đấy, mẹ cũng không biết được. Này, ui, bây giờ bố con cũng đi làm rồi, mình cũng hai mẹ con cũng nấu cơm ra ăn thôi. Vâng, Con đun lửa nhá. vâng, thế Mẹ là đi nấu rửa. cơm rau ăn, con đơn rửa. Mẹ đi rửa nồi nấu cơm.